Xin chào bạn, tôi là Tú Phan, trên trang web là phankimtu.com. Hôm nay tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn học phần mềm Houdini ha. Video này thì video tiếp theo video trước trong cái phần trang frame á, thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn video trước hướng dẫn cái phần mà di chuyển rồi là move. Video này tôi sẽ hướng dẫn tiếp tục tới cái phần rotate. Rotate là xoay một đối tượng. Rồi đầu tiên thì tôi tạo mới một khối hợp đi, click vào trong cái box này. Bạn giữ Control giữ Control và click vô cái box này. Rồi ta được một khối hợp ngay chân tại tâm luôn, tại tâm của cái 20 độ luôn ha. Rồi thì sau đó thì đầu tiên thì các bạn có thể là chọn trước cái khối hợp này, sau đó các bạn chọn cái công cụ là rotate hoặc là bạn chọn rotate trước rồi bạn chọn khối hợp, cái nào cũng được ha. Rồi cái rotate này là phím tắt là chữ R chữ R là rotate. Thì ta rotate thì có chức năng là chúng ta sẽ xoay tương tự như phần mềm Cinema 4D thôi. Tôi chưa có học 3D Max với Maya nên tôi thường hay nói so sánh với cái phần mềm Cinema 4D C4D đó. Rồi thì xoay thì rất là đơn giản thôi. Các bạn có thể là đây nó xuất hiện 3 cái vòng tròn tương ứng với 3 cái trục xoay. Thì bạn muốn xoay theo cái trục nè, bạn di chuyển chuột lên trên cái trục nào thì nó sẽ hiện cái trục đó ha. Giả sử như bạn di chuyển lên màu xanh lá cây thì cái chỗ trục bạn nó sẽ hiện cái trục chữ Y, cho bạn biết là bạn xoay theo trục Y nè, xoay quanh trục Y đó, thấy chưa? Đó, xoay gì thôi. Thì khi bạn xoay thì bạn lưu ý nhìn kỹ trên cái thuộc tính của cái này nè, thì bạn thấy cái rotate của trục Y nó sẽ thay đổi nè ha, thay đổi bao nhiêu độ đó, rất gì đó thay đổi ha. Rồi đó là trục Y, còn này là trục Z nè ha, rất là đơn giản thôi. Màu đỏ là trục X nè ha, thay đổi thôi xoay. Rồi rất đơn giản. Khi xoay thì tương tự như cái video trước tôi nói các bạn đó, bạn muốn xoay một con số mà tương đối là chính xác, con số mà chi tiết á, thì tay trái bạn giữ thêm phím shift thì bạn xoay ha. Tay trái bạn giữ phím shift thì bạn xoay sẽ ra được cái độ chính xác rất là cao. Nó sẽ thay đổi rất là nhỏ, thay đổi theo tới hàng thập phân thôi ha. Tay trái giữ phím shift và xoay, thấy chưa? Rồi nếu là chúng ta xoay thêm một trục rồi xoay chậm, xoay từ từ. Đối với cái xoay này cũng sử dụng được cái thang đo giá trị luôn. Nghĩa là giả sử như bạn di chuyển trên cái trục nào đó, bạn đè cái con lăn chuột hay trục giữa đó thì nó cũng sẽ hiện ra cái phần mà thang đo giá trị để chúng ta thay đổi theo cái đơn vị hàng trăm, hàng chục đơn vị hay là phần thập phân bên dưới. Sử thay đổi theo hàng đơn vị này 1 nè, thì tương đương với cái này là 1 độ hay gì nè. Tôi đang đè con lăn chuột ha, tôi rê tay phải, rê trái để xoay. Bạn muốn xoay tới hàng chục thì bạn click vô cái hàng chục nè, thấy chưa? Hàng chục thì thấy nó thì rất là nhanh ha. Đó, tôi đang đè trên con lăn chuột ha, tại vị trí này tôi kéo qua trái và phải. Còn bạn muốn xoay cái đơn vị mà chính xác á, rất là tới hàng thập phân ở phía sau nữa ha, thì bạn xuống đây bạn kéo phải trái, nó cũng có xoay đó nhưng mà xoay mức độ rất là nhỏ, thấy chưa? Xuống dưới thì càng chi tiết nữa. Rồi đó là tôi nhắc lại cái video trước tôi đã nói rồi về cái phần mà thang đo giá trị này rồi ha. Rồi thì bên đây bạn muốn nhập tham số thì bên đây thì bạn click trong phần đồ xoay nè, bạn nhập trong đây. Sẽ tôi cho là 10 tab số 10, sau đó bạn nhấn nút tab hoặc là bạn click chuột cũng được. Đây tôi cho sẽ 20 tab, đây là 10 ha. Đó, xây chỉ số đây. Trường hợp bạn muốn thay đổi cùng một giá trị thì bạn có thể là sử dụng thang đo giá trị lên đây ha, lên trên cái rotate nè. Bạn đây là bạn click chuột giữa lăn chuột và bạn thay đổi cùng lúc là 3 tham số x, y, z luôn ha, xây theo 3 trục luôn. 3 trục đều xây theo giống nhau luôn, thấy chưa? Đó. Rồi muốn quay về mặc định giá trị ban đầu thì giữ phím gì? Giữ phím Control và click vào trục giữa ha, tham số sẽ quay về reset về cái mặc định, đặt cái default đó, thấy chưa? Tôi nhắc lại video trước thôi, video trước tôi đã nói sơ về những cái phần tùy chỉnh này rồi. Rồi trong cái xoay này còn một cái chuyện để nói là chúng ta sẽ xoay kết hợp với cái phần di chuyển. Giả sử như tôi nói cho bạn như thế này nè, đó, giả sử như ta xoay như thế này, cái khối hợp của chúng ta nó đã xoay nguyên như thế này nè, bạn nhìn kỹ ha, nó xoay nguyên này. Rồi giờ chúng ta sẽ quay lại tới phần di chuyển, chúng ta click vô đây hoặc là nhấn phím tắt là chữ T. Đó, thì khi chúng ta di chuyển thì bạn thấy điều gì? Khi di chuyển thì bạn sẽ thấy là cái khối hợp chúng ta nó sẽ di chuyển thử theo cái trục Y nè, nó sẽ di chuyển xéo như thế này chứ không phải là di chuyển thẳng đứng lên nữa, không có phải là di chuyển theo thẳng đứng theo cái trục hệ trục tọa độ quốc tế ha, quốc đó, hệ trục độ quốc tế là hệ trục độ thế giới đó. Đây nè, thấy chưa? Như là trục Y nó sẽ thẳng đứng lên như thế này, nhưng mà trong trường hợp này thì cái trục Y nó đã bị xoay đi rồi, nó không thể nào mà thẳng đứng lên được nữa. Thì ta làm sao? Thì ở đây thì nó sẽ có một cách như thế này để chuyển từ hệ trục độ của đối tượng ha, này đang là hệ trục độ của đối tượng là của khối hợp nè, sang hệ trục độ của thế giới là hệ trục độ này, thì chúng ta sẽ sử dụng một cái phím tắt là chữ M.
Thì tương tự như bên phần mềm Symfony thì nó cũng có cái phần mà thay đổi 20 độ này nè, ở góc trên đây nè. Bạn lít từ chuột phải, bạn lít vô đâu ta, lít chuột phải gì đó đây nè, bạn lít chuột phải lít bạn di chuyển lên cái 20 độ đây, bạn lít chuột phải thì nó sẽ tới cái dòng mà line handle đây bạn sẽ thấy đây nó có cái chuyển 20 độ nè, object là 20 độ của đối tượng, word là 20 độ của thế giới là đây rồi còn nó có 20 độ của cái góc nhìn là view cái dưới thì ít sử dụng. Thì phím tắt của những cái này là chữ M tôi nhắc lại chữ M nó, thì bạn nhấn chữ M thì nó sẽ chuyển đổi 20 độ từ đối tượng nè, nhấn M sẽ trang trí 20 độ của thế giới rồi rồi bạn di chuyển lên, thấy chưa, thay đổi 20 độ đó. Rồi tất cả những cái phần phím tắt này thì tôi đã để bên phía dưới những cái video này trong phần mô tả bên dưới thì bạn có thể tải về, để cái đường link các bạn tải về cái phần phím tắt. Video trước tôi đã nhắc rồi, video này tôi sẵn tôi nhắc lại thôi, cái phần phím tắt của phần mềm nè, thấy chưa đó. Rồi tôi đánh cái chữ phím tắt lên đi cho các bạn dễ thấy. Tôi đang để tiếng Anh rồi, thôi kệ đi. Rồi tôi tạm qua bên đi. Rồi video này tôi hướng dẫn các bạn xong cái cách để chúng ta xoay đối tượng xoay một đối tượng, xoay đối tượng 3D là phím tắt là chữ R. Rồi qua video sau tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cái công cụ còn lại trong cái phần trên frame này là thay đổi tỷ lệ scale phím tắt là chữ E đây. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong video sau Tôi là Tú Phan, hướng dẫn các bạn trên trang web là phankimtú.com. Hẹn gặp lại các bạn.